You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup. Thì lần đầu tiên leo hàm lợn sẽ như thế nào? Thì đây sẽ là cái con dốc mà thấy mọi người kêu kinh lắm. Không phải, nó sẽ như này thôi. Trốn cả thế giới đi leo núi, mà lên trên núi thì gặp cả thế giới ở trên này. Đấy. Loud beat, let's go.